ngụ minh cũng chưa đủ. Đầu tháng 3 584 trước Tây Lịch, Tôn giả Sariputta bỏ lại sau lưng kỳ viên Đại Tịnh Xá đang xây dựng chưa hoàn thành, lên đường đi đón Đức Phật. Bây giờ là cuối tiết xuân, trời không nóng lắm, có thể dễ dàng đi lại. Nhưng sực nghĩ đến khoảng cách hơn 70 do tuần, trên dưới 840 km hiện nay, từ Rajagaha đến Vesavati, nếu mỗi ngày đi một do tuần thì phải mất hơn 2 tháng, nên Ngài phải sử dụng thần thông. Tuy nhiên, lúc dừng lại Vesali, định trì bình khất thực, thì tôn giả thoáng thấy hình bóng các vị sa môn áo vàng, hướng tâm, biết Đức Phật và chư Tăng đã đến đây từ 3 hôm trước, đang nghỉ tại Mahawana. Tôn giả tìm đến đảnh lễ và vấn an sức khỏe của Ngài. Đức Phật mỉm nụ cười hoan hỷ, biết ông sẽ đi đón Như Lai, nên Như Lai chỉ giữ lại Moggallana, Konanya, Pariya, Uruvela, Kassapa trong coi Trúc Lâm với chừng 500 tỳ khưu. Số còn lại hơn 1.500 tỳ khưu đã cùng với Như Lai đi gặp ông đây. Thế nào rồi? Công việc xây dựng kỳ viên Đại Tịnh Xá đến đâu rồi hả ông giáo thọ bậc thầy của các kiến trúc sư? Tôn giả Sariputta nghe cách hỏi của Đức Phật, biết là Ngài đã tận tường tất cả, nhưng tôn giả cũng tuần tự trình tâu lại tất cả mọi việc. Lành thay Đức Phật tán thán, ông đã có công thiết kế kỳ viên quy mô hơn, thuận lợi sinh hoạt hơn, có cái nhìn xa rộng hơn, rất tốt, rất tốt. Đấy đúng là thủ phủ thứ hai, căn cứ địa thứ hai, để cho giáo pháp phát triển sâu rộng cả miền Tây Bắc Châu Diêm Phù Đề. Đậu ngọ xong, tôn giả Sariputta được gặp lại tôn giả Asachi, tôn giả Vappa, tôn giả Mahanama, tôn giả Nadi Kassapa, tôn giả Gaya Kassapa, tôn giả Mahakassapa và cả tôn giả Kaludaji, Pariya, Ananda, Devadatta, cùng một số các vị trong hoàng tộc Sakya nữa. Đức Phật nói với Sariputta, các ông Kaludaji, Pariya, dòng Sakya cùng mấy trăm tỳ khưu đi du hóa tại các tiểu bang Lichavi, Vaji, Videha, Mala, Moria, thấy rằng quần chúng rất tốt, rất nhiều tín tâm, nhưng khi đi khất thực gặp duyên thuyết giáo, họ lại va vấp hai khó khăn trở ngại lớn. Thứ nhất là giới quý tộc tướng lãnh ở đấy rất ngã mạn, không dễ gì nói lọt tai, không dễ gì làm những cái đầu cứng ấy nhu thuận quy phục được. Thứ hai là vấn đề lý luận của các giáo phái chủ, giáo phái sư cùng một số học giả, bà la môn gia chủ trong và ngoài truyền thống. Họ trường uống như con lương, rất điêu ngoa xảo quyệt. Chúng có thể lý luận dẫn voi qua lỗ kim, có thể lý luận con lạc đà thành con chó trắng một cách khá dễ dàng. Thế rồi các ông ấy bảo là vì chưa học môn lý luận đành phải lép vế. Bây giờ họ đang cầu viện Như Lai đấy. Là đại đệ tử, ông có ý kiến gì không? Tôn giả Sariputta nhũng nhặn, đệ tử không dám. Đức Thế Tôn biết rõ tất cả, và Đức Thế Tôn còn biết rõ hơn là còn nhiều môn học mà các sứ giả Như Lai trên đường hoàn hóa cần phải học sâu hiểu rộng mới mong nhiếp hóa ngoại đạo, tà giáo, thu phục nhiều thành phần giai cấp khác để đi vào lòng thế gian và lòng người. Đấy là những môn học gì hở Sariputta? Đức Phật có vẻ quan tâm. Ông có thể trình bày cho Như Lai, các vị cao túc cùng đại chúng ở đây nghe được không? Biết Đức Phật không phải kiểm tra kiến văn của mình, mà chỉ muốn nhân đó giáo giới đến mọi người, nên tôn giả đã mạnh dạn phát biểu. Bạch Đức Thế Tôn, tôn giả cất giọng hùng hồn như tiếng chuông đồng vang ngân rất xa cho đại chúng cùng nghe. Lý luận, ngay chính môn học lý luận thôi cũng đã không đơn giản. Các hiền giả Kaludaji và Pariya đâu phải là nhân vật tầm thường. Một vị xuất thân là quan đại thần lỗi lạc,
một vị là quan tổng trấn kim quan chánh án uy danh lừng lẫy. Thế nhưng khi đi vào đấu trường lý luận, khả dĩ có khả năng đối thoại với bọn thức giả, trí giả, học giả xảo biện. Chúng ta phải kinh qua học hỏi phái lý luận Niwaya, một trong 6 phái truyền thống Vệ Đà, biết sử dụng ngôn từ ngữ khiếm chủ từ, có mặt chủ từ, động từ chủ động và bị động, câu cú, cách nói, cách đặt vấn đề, thi thiết, giả định, thiết định, cách lập mệnh đề hở, mệnh đề kín, phản mệnh đề, thuận mệnh đề, rất là nhiêu khê phức tạp. Thường thì cách nói theo ngôn ngữ phổ thông của chúng ta nhằm để trao đổi thông tin là chính, nhưng chỉ cần một tay xảo biện, miệng lưỡi hỏi lại, chúng ta lúng túng ngay. Vậy thì trước nhất, các sứ giả Như Lai phải biết trang bị toàn hảo môn học lý luận này, và chỉ có Đức Thế Tôn mới có khả năng giáo giới cho tất thảy chúng đệ tử tới nơi tới chốn mà thôi. Đức Phật mỉm cười, ví như câu nói như thế nào, câu hỏi như thế nào có thể làm chúng đệ tử Như Lai lúng túng hở Sariputta. Có thể bất kỳ một câu nói nào, bạch Đức Thế Tôn. Ví dụ, đệ tử nói tôi đi khất thực, cái kia liền chế giễu, đi thì làm sao mà khất mà thực. Lại nữa, khất là khất cái gì, thực là thực cái gì. Vậy là họ bảo câu nói đó sai lầm, mệnh đề ấy tối tăm, ngôn ngữ mù mờ, chẳng rõ trao gửi thông tin gì. Ví dụ đệ tử nói hạt mưa rơi, kẻ kia liền bắt bẻ. Cái gì là hạt? Hạt ngô, hạt thóc. Hạt bao giờ cũng thể đặt, hàm nghĩa một hạt giống, một cái mầm hữu cơ. Mưa thể lỏng, chẳng có hạt nào giống trong đó cả. Lại nữa, mưa là động từ hay chủ từ? Nếu là động từ thì nguyên động lực nào mà nó rơi? Nếu là chủ từ thì mưa cũng không thể tự rơi. Thế là lập ngôn hạt mưa rơi không đứng vững. Từ và nghĩa sai lầm, mệnh đề ấy là sai lầm. Chúng có thể lôi ra từng từ từng chữ để ngược xuôi điên đạo rất khó chịu. Đa phần chỉ để chọc tức, làm ta mất bình tĩnh, mất cảnh giác. Vậy là chúng vỗ tay, huênh hoang, cười hì hì hà hà để nhạo báng và coi như mình đã thắng cuộc. Bạch Đức Thế Tôn, đệ tử có thể đưa ra hàng trăm hàng ngàn ví dụ tương tự. Môn học lý luận cổ xưa đã trang bị cho những bà la môn luận sư, những du sĩ lang thang những kiến thức căn bản, đồng thời điêu toa chỉ bài cách nói, cách hỏi ngoắt ngoéo, lắc léo, để chúng nắm xạo thuật trổ tài miệng lưỡi, bắt bẻ nhau từng ly từng tí như vậy. Do thế, môn học ấy, những sa môn đệ tử Phật cũng phải biết rõ để khỏi bị thất thố mắc mưu họ. Đúng thế, Đức Phật nói, môn học lý luận thì dường như ông Moggallana Mahakassapa đã được trang bị rất chu đáo từ thuở thiếu niên. Do vậy, rất dễ dàng đi đây đi đó để hoằng pháp. Tuy nhiên, Như Lai muốn bổ túc cho sự thiếu sót của môn học ấy, sau này gọi là nhân minh, là phải biết phân biệt rõ ràng chánh tà, đúng sai, chân ngụy, và khả năng lý luận, luận giải, lập biện, đòi hỏi phải rời kiến thức suông để trở về với đời sống tu tập, chứng nghiệm liễu ngộ thật sự mới là mặt ngạnh sở đắc của đệ tử Như Lai. Vậy còn những môn gì cần phải học nữa, Sariputta? Môn thứ hai thì giáo dục truyền thống đã có sẵn rồi, đấy là các môn học nghệ, toán học, số học, đo lường, hình học, văn chương, thơ kệ, khoa học, vật lý, sinh học, tự nhiên học, sử học, tư tưởng triết học trong và ngoài truyền thống Vệ Đà, để có kiến thức đa dạng, phong phú, để dễ dàng nói chuyện với nhiều thành phần giai cấp trong xã hội. Môn học thứ ba nó nằm trong 4 tuệ phân tích, tức là khả năng về ngôn ngữ phải thông thạo văn phạm, cú pháp, cách diễn đạt phải chính xác, minh bạch, sau này gọi là thanh minh. Thứ tư là phải học để biết căn bản về cơ thể con người, sự vận hành của khí huyết, các kinh mạch, các huyệt liên hệ đến lục phủ ngũ tạng, biết
để biết cách xoa bóp, bấm huyệt, tự chữa bệnh cho mình và cho huynh đệ. Lại nữa, cần phải biết một số dược liệu để chữa trị những căn bệnh phổ thông. Nếu không được như thế, thì cũng phải biết cách điều tiết ăn ngủ, biết giữ gìn thân thể qua các mùa tiết hoặc khí nóng rét thất thường. Như thứ năm là phải chịu khó nghe nhiều, học nhiều qua những bài giảng của Đức Thế Tôn, qua những vị đã được Đức Thế Tôn cho phép giáo giới chư tăng. Bạch Đức Thế Tôn, tôn giả Sariputta thưa tiếp: quả là đệ tử đã lắm lời, 5 môn học ấy hiện tại chưa cần thiết lắm. Vì sao vậy? Vì chư vị tôn túc trưởng lão và hàng trăm chúng đệ tử của Đức Tôn Sư đều là thành phần trí thức ưu tú. Họ đã tự trang bị đầy đủ cho mình. Lại nữa, họ còn có thể thuyết giáo giới đức, định đức, tuệ đức đến cho mọi người. Đấy là bài thuyết pháp sống động và hiện thực nhất. Họ còn có thể thuyết về nhẫn, về từ, về xã trên lộ trình độ sinh. Họ còn có thể thuyết giáo đời sống vô sản bần hàn, thiểu dục tri túc, chánh niệm tỉnh giác trong mỗi bước đi, trong mỗi hơi thở. Chúng còn cao đẹp gấp trăm lần, ngàn lần mọi phương pháp độ sinh bằng lý luận, bằng ngôn ngữ, bằng văn chương hoặc bằng nghề thầy thuốc. Hay lắm, tuyệt vời lắm Sariputta, Đức Phật tán thán. Ông đã rất hiểu về Pháp, 6 Pháp, Pháp cạn, Pháp trong, Pháp ngoài, Pháp trước, Pháp sau, nên nó trình bày rất chân xác. Các vị tỳ khưu phải thành tâm thọ trì câu chuyện hôm nay. Thật ra này Sariputta, này chư tỳ khưu, Như Lai còn biết nhiều hơn thế nữa. Ví dụ chỉ cần bốn nhiếp pháp là đủ. Ví dụ như 6 hòa kính là đủ. Ví dụ như 4 niệm xứ là đủ. Ví dụ như 7 giác chi là đủ. Ví như 5 căn 5 lực là đủ. Ví như 8 đạo chi là đủ. Ví như các ba la mật là đủ. Nhưng nói ra thì chưa phải lúc chưa đúng thời. Nghỉ hơi một lát, Đức Phật tiếp: sớm mai chúng ta lên đường đến Savatthi. Bây giờ Như Lai phân chia như sau: Mahakassapa với 250 vị tỳ khưu thì chia nhau rải rác trong tiểu bang Lichavi này, nơi có những vị tướng lãnh cứng đầu nhất và một số bà la môn miệng lưỡi nhất. Nadi Kassapa và Gaya Kassapa còn rất khỏe, nên dẫn 250 vị tỳ khưu đến du hóa miền xa nhất là tiểu bang Moriya. Tại Mala phía trước mặt gần đây thì Kaludaji và Pariya cùng 250 vị tỳ khưu đảm trách. Phía đông bắc bên kia là tiểu bang Videha thì xin 2 vị trưởng lão Asaji và Vapa cùng 250 vị tỳ khưu nhận nhiệm vụ cho. Còn Như Lai, Sariputta, Mahanama cùng nhóm Lộc Quyển, Ananda, Devadatta, Kimbila, Paga, Anuruddha cùng với 500 tỳ khưu chưa cần ghé Kapilavatthu mà hãy trực chỉ Savatthi. Ở đấy có rất nhiều công việc phải làm.